Những chiếc mũ này thật sự rất là khó để mà phân biệt được những cái sự tinh tế này. Dành của tôi là cái này là nhất này, không thể bàn cãi rồi. Nhưng mà ba cái này đều xếp thứ nhì bởi vì nó quá là ngon, quá là khó để mà cho một điểm số thấp đi. Thế Khuê nghĩ thế nào nhỉ? Ăn cũng được. Đồng chí Khuê là nó hơi ít đấy nhá. Mình vừa đi có sự về nên là giọng mình nó như thế này, các bạn sẽ thấy một sự bát tuyệt vời. Thôi thì video của tụi mình đến đây là kết thúc rồi. Các bạn nhớ like, share và subscribe để ủng hộ tụi mình nha. Bye bye.